Em có phải mẫu ảnh hay gì không em? Em tự làm mẫu của mình thôi anh. Tự mẫu của chính mình thôi đúng không? Tại vì nhìn mặt trên video cam thường mà đã thấy xinh rồi. Mỗi tội xinh nhưng tóc xấu. Em 20 mấy? Anh đoán Chắc là 24 à? cứ cho là thế. Cho là thế nhá. Em không phải nhuộm ở đây đâu đúng không? Để anh còn tư vấn. Bây giờ nếu mà là ở đây thì anh bảo là cái này chắc là do tóc của em nó khó nhuộm nên bọn anh nhuộm này. Chê thôi, cái này của em là đang bị 3 khúc chứ không phải 2 khúc. Cái phần ngọn yếu nó phai sáng ra như này thì nó không ảnh hưởng gì. Nhưng riêng cái phần chân tóc ấy mà nó bị một cái đoạn trầm hơn. Đây, như này cho mọi người nhìn thấy rõ đúng không? Cái phần này bây giờ bọn anh nhuộm ấy thì có 2 phương án. Một là bọn anh sẽ đẩy lên sáng hết lên. Hai là bọn anh sẽ hạ xuống cả đầu nó trầm như cái phần dưới. Thì em đang thích nó như thế nào? Em đang muốn nó trầm xuống bớt. Trầm xuống thì nhìn cái màu của em nó sẽ sâu hơn, nó sẽ đẹp hơn. Cảm giác cái tóc sẽ khỏe hơn. Cộng với cái tóc này của mình tí nữa cắt tỉa lại luôn chứ. Cắt lại một chút thôi. Bọn anh sẽ tỉa form layer, sau đó là bọn anh sẽ ép cụp nhẹ vào cho em. Thì cái đấy là sẽ phải sử dụng hóa chất ép cụp, bởi vì chất tóc này của em nếu mà không ép thì nó sẽ không được đẹp. Thì tí nữa bọn anh cắt xong bọn anh sẽ cần phải duỗi cho nó có độ cụp tự nhiên. Đơn giản thế thôi, bọn anh bắt đầu xử lý cho em nhé. Ok, chào bé 204.